Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện. Giảng giải chủ giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Giảng tại Tịnh Tông Học hội Singapore. Thời gian tháng 5 năm 1998. Tập 4. Phật Bồ Tát giáo hóa chúng sanh. Tại vì sao đặc biệt tán thán pháp môn Tịnh Tông vậy? Ba mục tiêu này thấy đều hàm nhiếp ở trong pháp môn Tịnh Tông. Quả thật mà nói, đây là đại viên mãn. Cho nên tất cả chư Phật đều tán thán A-di-đà Phật. Tôn Ngài là Quang Trung Cực Tôn, Phật Trung Chi Dương. Tức là Ngài giáo hóa chúng sanh, độ chúng sanh. Ba mục tiêu đều viên mãn. Hơn nữa, thật sự Tịnh Tông dạy người là xây dựng ở trên nền tảng của hiếu kính. Tịnh nghiệp tam phước trong Quán Kinh vừa mở đầu liền dạy chúng ta hiếu dưỡng phụ mẫu, phụng sự sư trưởng. Người trước đây đều biết. Cho nên làm cha mẹ dạy con cái thì việc nào là quan trọng nhất vậy? Tôn sư trọng đạo. Họ không có dạy gì khác. Thầy cô dạy học trò, bài học quan trọng đứng đầu chính là hiếu thuận cha mẹ. Cho nên trẻ con từ nhỏ tiếp nhận cách giáo dục này, thiếu thành nhược thiên tánh. Truyền bá từ nhỏ, dạy bảo từ nhỏ, sẽ liền bén rễ sâu ở trong tâm địa, trong a la gia thức của chúng. Vĩnh viễn không thay đổi. Chúng có thể tận hiếu. Ở trong hiếu bao gồm tất cả pháp thế gian và xuất thế gian. Ở đây không thể nói tỉ mỉ. Ở nhà biết hiếu thảo cha mẹ, biết yêu thương anh em, đây chính là để. Biết đền ơn quốc gia chính là trung. Cho nên ở trong bát đức, hiếu để trung tín, lễ nghĩa liêm sĩ, thì hiếu là gốc rễ. 7 đức còn lại đều là hiếu biểu hiện ở trong các sự tướng khác nhau, mà thiết lập danh tướng cho nó. Thực ra chỉ là một chữ hiếu. Ở trong Phật Pháp, tam học, tứ nhiếp, lục độ, vô lượng vô biên pháp môn đều là một chữ hiếu. Chánh pháp thế gian và xuất thế gian nhất định là thiết lập ở trên nền tảng của hiếu đạo. Khi xây dựng đạo tràng,
đại chúng cùng nhau huân tu. Tại vì sao bộ kinh đầu tiên phải giảng là Kinh Địa Tạng? Cơ sở vật chất của đạo tràng đã xây dựng rồi. Sau khi xây dựng xong phần cứng này thì cần phải thiết lập phần mềm, tức là xây dựng tâm ở nơi này. Tâm chánh thì hạnh chánh. Liền tương ưng với đạo, tương ưng với tâm tánh, tương ưng với chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Chỗ đặc biệt thù thắng của Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện là hiếu bắt đầu làm từ chỗ độ mẫu thân. Trong thế gian, người thân mật nhất là mẹ. Phụ thân vẫn là đứng thứ hai. Một đứa bé sinh ra đời, được sự quan tâm, chăm sóc của mẹ, ân đức đó không có gì sánh bằng. Cho nên nói hiếu thân thì người đầu tiên là mẹ. Ở trên kinh này, chúng ta xem thấy Bồ Tát Địa Tạng. Bồ Tát Địa Tạng tức là người tu học pháp môn Địa Tạng này. Bồ Tát Địa Tạng không phải là một người. Phàm là người nào tu học hiếu thân tôn sư thì người này chính là Bồ Tát Địa Tạng. Phàm là người nào tu học từ bi, cứu độ tất cả chúng sanh khổ nạn thì người ấy chính là Bồ Tát Quán Thế Âm. Ý nghĩa này chúng ta phải hiểu. Chúng ta trọn đời phải làm đầy đủ tất cả Bồ Tát mới có thể viên thành Phật đạo. Đây chính là ý nghĩa chân thật của pháp môn Vô Lượng Thệ Nguyện học. Chúng ta phải học hạnh hiếu kính của Địa Tạng, phải học hạnh từ bi của Quan Âm, phải học trí huệ của Văn Thù. Chúng ta ngày nay đó là lý trí. Phải học thực tiễn của Bồ Tát Phổ Hiền. Bạn xem đây chẳng phải một thân mà đã đầy đủ tứ đại Bồ Tát hay sao? Tứ đại Bồ Tát nếu phân chia tiếp chính là vô lượng vô biên tất cả Bồ Tát. Đây gọi là pháp môn Vô Lượng Thệ Nguyện học. Từ chỗ này các vị cũng có thể thể hội được lời ở trong kinh điển Tịnh Tông. Hoa Nghiêm nói một tức tất cả. Một pháp môn nhất định hàm nhiếp tất cả pháp môn. Địa Tạng Hiếu Kinh, trong Hiếu Kinh đương nhiên có từ bi, trong Hiếu Kinh có lý trí, Hiếu Kinh có thực tiễn. Một vị Địa Tạng là đầy đủ Quan Âm, Văn Thù, Phổ Hiền. Chẳng phải thấy đều đầy đủ hết sao? Bồ Tát Phổ Hiền thực tiễn. Ở trong thực tiễn nhất định có hiếu hạnh, nhất định có từ bi, nhất định có trí huệ. Đó không phải là một vị Bồ Tát mà đầy đủ tất cả Bồ Tát hay sao? Cho nên mới nói với bạn, một tức tất cả tức một. Pháp nào cũng viên dung, pháp nào cũng vô ngại. Bạn mới thật sự biết Phật Pháp là bất khả tư nghị. Cho nên chúng ta ở chỗ này xem thấy Ngài là phát tâm vì mẫu thân. Đây là thân thiết
hơn hết. Vậy chúng ta làm sao sanh khởi tâm hiếu thuận, là độ mẫu thân. Ân đức của mẹ đối với chúng ta lớn như vậy. Chúng ta bất luận ở nơi nào, vào lúc nào, niệm niệm đều không quên. Niệm niệm không quên là ở trong tâm. Để báo ân mẹ, không những chúng ta không được phép làm việc sai trái, mà ngay cả một niệm ác cũng không được sanh khởi. Vì sao vậy? Có lỗi với mẹ. Đó không phải là sự kỳ vọng của những người mẹ đối với con cái của mình. Mỗi năm cử hành một lần cúng tế, đó là đề xướng đạo hiếu. Phát triển đạo hiếu, dụng ý là ở chỗ này, là để lợi lạc cho người. Niệm niệm đoạn ác, niệm niệm tu thiện. Đây là tâm hiếu đối với mẹ. Nhất định chúng ta phải làm được như vậy. Bạn nói sức mạnh của chữ hiếu này bao lớn, thúc đẩy chúng ta luôn tinh tấn, không lười biếng trên đường Bồ Đề. Từ chỗ hiếu thảo với mẹ, khiến chúng ta liên tưởng đến thầy cô dạy bảo chúng ta. Không có thầy cô, chúng ta làm sao biết được đạo hiếu? Cho nên ân đức của thầy cô không thể quên. Phát Lão viết 4 chữ biết ân báo ân. 4 cái chữ này Thế Tôn nói ở trong Kinh Đại Bát Nhã, là pháp môn tu học của Bồ Tát Nhị Địa. Trên Kinh Đại Bát Nhã nói Bồ Tát Nhị Địa có 8 khoa mục tu học chính. Biết ân báo ân là một khoa trong 8 khoa mục này. Ở thời đại ngày nay đặc biệt đáng đề xướng. Xã hội hiện nay người vong ân bội nghĩa rất nhiều. Vong ân bội nghĩa là hành vi tội ác, là lỗi lầm, là khổ báo. Biết ân báo ân là hành vi chân chánh. Hạnh Bồ Tát, quả báo là báo vui, khác nhau. Đại chúng xã hội ngày nay phạm lỗi lầm gì thì chúng ta phải nhắm vào những sai lầm này mà tiến hành hướng dẫn, giúp đỡ. Như vậy mới đúng. Cho nên là phát tâm vì mẫu thân, vậy là quá thân thiết rồi. Cách giáo dục như vậy khiến chúng ta thể hội được Thế Tôn có trí huệ cao độ, trí huệ viên mãn, cực kỳ phương tiện thiện xảo. Phương tiện thiện xảo đạt đến cực điểm, khiến chúng ta nghe thấy, tiếp xúc đến không thể không tin, không thể không học. Toàn bộ tất cả thiện pháp, toàn bộ tất cả thiện hạnh đều là từ
hiếu thuận với mẹ, cứu độ mẹ mà phát sanh ra. Đây chân thật là căn bản. Chánh hạnh của chúng ta trên đường Bồ Đề thành tựu càng thù thắng, thì sự hiếu kính đối với mẹ càng viên mãn. Cho nên tôi thường nói, người làm được cứu cánh viên mãn đạo hiếu chỉ có một người, đó là Phật. Phật quả viên giáo, đây là đạt đến cứu cánh viên mãn. Đẳng giác Bồ Tát vẫn còn một phẩm sanh tướng viên mãn chưa phá, nên đạo hiếu vẫn thiếu một phần. Tại vì sao chúng ta phải phát tâm độ chúng sanh? Tại vì sao phải phát tâm đoạn phiền não? Tại vì sao phải phát tâm học pháp môn, thành Phật đạo? Để báo ân cha mẹ. Chúng ta không làm như vậy là có lỗi với cha mẹ, đặc biệt là mẹ. Chánh giáo đại pháp của Như Lai được xây dựng ở trên nền tảng này. Cho nên tứ hoàng thệ nguyện là nguyện chung, là bổn nguyện của tất cả chư Phật Như Lai. Bồ Tát Địa Tạng đặc biệt dùng tâm bi không gì sánh bằng hướng về chúng sanh thọ khổ. Chúng sanh thọ khổ nạn càng nhiều thì tâm bi của Bồ Tát càng lớn. Cho nên trên kinh xưng Ngài là Vĩnh Tố U Minh Giáo Chủ. U Minh là địa ngục. Thệ nguyện của Bồ Tát, địa ngục bất không thể bất thành Phật. Bi tâm đã đến cực điểm. Chốn địa ngục khổ nạn này hầu hết mọi người chẳng chịu đến. Người khác không chịu đến thì Ngài đến. Người khác không chịu nếm khổ đau, Ngài chịu nếm khổ đau. Vào địa ngục thì nhất định phải hiện thân cùng loại địa ngục. Không hiện thân cùng loại, làm sao có thể giáo hóa chúng sanh? Phải tu hạnh cùng loại. Chúng sanh địa ngục bị những nỗi khổ đó, Bồ Tát ở trong đó cũng phải thị hiện bị những nỗi khổ đó. Không được đặc biệt, không được ngoại lệ, mới có thể cảm hóa được chúng sanh địa ngục, giác ngộ sám hối mà quay đầu. Cho nên là nhẫn chịu khổ nạn, đại từ đại bi. Đây là bổn nguyện của Bồ Tát Địa Tạng, khiến cho người sơ phát tâm tu học Đại Thừa, chúng ta phải học Bồ Tát Địa Tạng. Tôi hôm qua gợi ý với các vị, chữ U Minh còn có ý nghĩa khác là khiêm tốn, khiêm hạ. Vĩnh viễn ở dưới người khác, chăm chỉ nỗ lực tu học, giáo hóa chúng sanh. Danh văn lợi dưỡng, hết thảy mọi thứ hưởng thụ đều hiến dâng cho người khác. Bản thân vĩnh viễn ở vị trí thấp. Đây là ý nghĩa của U Minh.
Biệt đề của đề kinh là giới thiệu đến chỗ này. Sau cùng có chữ kinh. Kinh là thông đề. Tất cả Pháp mà chư Phật Như Lai nói, chúng ta đều tôn xưng là kinh. Cách xưng hô này là thuận theo thói quen của người Trung Quốc. Trước khi Phật Pháp chưa truyền đến Trung Quốc, người Trung Quốc đối với lời giáo huấn của cổ Thánh Tiên Hiền đều gọi đó là kinh. Như Nho gia có Thập Tam Kinh, Đạo gia của Lão Tử tôn xưng là Đạo Đức Kinh, Trang Tử tôn xưng là Nam Hoa Kinh. Đối với lời giáo huấn của cổ Thánh Tiên Hiền đều là xưng hô như vậy. Sau khi Phật Pháp truyền đến Trung Quốc, người Trung Quốc tôn kính Phật Pháp nên cũng tôn xưng là kinh, giống như vậy. Căn cứ cách giải thích trong kinh điển, nguyên văn tiếng Phạn gọi là Tu Đa La. Ý chính của Tu Đa La là tuyến, sợi chỉ. Bởi vì trước đây kinh Phật là được viết trên lá bối. Sau khi viết xong, dùi lỗ hai bên, dùng dây xông chung lại, cho nên gọi là tuyến. Người Trung Quốc thấy cách gọi tuyến này không tôn trọng, nên họ tôn xưng là kinh. Chữ Tu Đa La có một số ý nghĩa. Thông thường nói có 5 ý nghĩa. Ý nghĩa thứ nhất là dũng tuyền, giống như dòng suối tuôn ra từ trong đất vậy. Nghĩa thú mà Phật nói là vô cùng, vô tận. Chúng ta hiện nay nói là rất có sức, lôi cuốn. Càng đọc càng thấy thú vị. Không giống như văn tự thế gian. Văn tự thế gian, nếu như các vị xem báo, tạp chí, xem qua một lần thì không muốn xem lần nữa. Vì sao vậy? Một lần là hết thú vị rồi, không còn hứng thú nữa. Cái ý vị này rất nhạt, không đậm. Những tác phẩm văn học hay của thế gian, mọi người thích xem, thích đọc. Nhưng nếu như đọc đến 10 lần, 20 lần, 30 lần thì không muốn xem nữa. Ý vị của nó đậm hơn nhiều so với báo, tạp chí. Nó có thể khiến cho bạn xem 10 mấy lần, mấy mươi lần. Nhưng kinh điển thì khác. Ý vị của kinh điển thì vĩnh viễn không bị suy giảm. Chúng ta có thể làm cuộc so sánh. Bạn xem tác phẩm văn học nổi tiếng của Trung Quốc. 4 loại tiểu thuyết lớn. Tây Du Ký, Thủy Hữu Truyện, Tam Quốc Diễn Nghĩa, Hồng Lâu Mộng. Đây là 4 cuốn tiểu thuyết văn nghệ lớn nổi tiếng của Trung Quốc. Bạn có thể xem bao nhiêu lần? Xem 10 lần, 20 lần là không muốn xem nữa rồi. Xin thưa với các vị, tôi đã xem qua 10 mấy lần, 20 lần rồi. Là lúc tôi còn là học sinh. Sách dày như vậy, tôi nói cho các vị đồng tu biết, cuốn sách này tôi đọc qua một lần từ đầu đến cuối, nhiều nhất là 1 tuần.
Tôi bắt đầu xem tiểu thuyết văn nghệ cổ điển Trung Quốc từ năm lớp 4 tiểu học. Tôi xem đến đầu năm cấp 2 thì sau đó không xem nữa. Tiểu thuyết này không còn thú vị nữa. Nhưng mà tứ thư ngũ kinh, cổ văn, bạn đọc từ tiểu học đến khi râu tóc bạc phơ vẫn còn thấy thú vị, vẫn còn say mê thích thú, là không như nhau. Thú vị vô cùng. Niềm hứng thú trong kinh Phật thì đậm đà hơn. Nếu như các vị có thể khế nhập vào trong kinh điển Đại Thừa của Phật thì sách vở thế gian sẽ không còn muốn xem nữa. Tôi trước đây lúc mới học rất có hứng thú về tâm lý học, đã sưu tập không ít sách tâm lý học nổi tiếng trong nước, ngoài nước. Vẫn chưa xem xong. Về sau tiếp xúc được Phật Pháp, tiếp xúc được môn Pháp tướng duy thức của Phật Pháp, thì thấy toàn bộ sách tâm lý học trên thế gian này, nếu sánh với Pháp tướng duy thức thì kém nhau quá xa. Ý vị của Phật Pháp đậm đà, giống như nước suối tuôn ra từ lòng đất vậy. Ý nghĩa thứ hai là sanh ra. Có thể sanh ra hết thảy thiện pháp vi diệu. Sau khi đọc kinh Phật rồi, tâm của bạn thiện, hạnh của bạn tự nhiên sẽ thiện ngay, đem tánh đức của bạn khơi dẫn ra. Cho nên cái thiện này không phải do học mà có. Ý nghĩa thứ ba là dây mực. Dùng cách nói hiện nay để nói, dây mực là tiêu chuẩn. Là tiêu chuẩn nhất định, tiêu chuẩn tuyệt đối của chân vọng, tà chánh, đúng sai, thiện ác, lợi hại. Dây mực là thí dụ. Có lẽ ở Trung Quốc hiện nay vẫn còn thợ mộc, cưa cây, dùng cái ống mực kéo một đường mực lấy dấu, sau đó cưa theo đó. Hiện nay người phương Tây đã không còn dùng dụng cụ này nữa. Ý nghĩa của nó là tiêu chuẩn. Ý nghĩa thứ tư là hiển bày. Nó có thể hiển bày chân lý. Ý nghĩa thứ năm là kết mang. Kết mang chính là xuyên suốt các pháp. Dùng cách nói hiện nay của chúng ta, chính là khoa phán, chính là học phân tích chương cứu, tổ chức văn tự của nó từ đầu đến cuối, có liên hệ liền mạch với nhau. Rành mạch phân minh là lấy ý nghĩa này. Kết cấu văn tự nghiêm chỉnh thì hệ thống tư tưởng sẽ rất rõ ràng. Chữ Tu Đa La có 5 ý nghĩa này. Còn có nhiều ý nghĩa, giống như Đại sư Thanh Lương đã nói, 10 ý nghĩa trong kinh Hoa Nghiêm. Hoa Nghiêm là dùng số 10 đại biểu cho viên mãn. Nhưng chúng ta thông thường giải thích ý nghĩa của kinh, phần lớn là dùng 4 chữ Quán Nhiếp Thường Pháp để giải thích. Đây là cách giải thích phổ biến, cũng nói rất hay. Ý nghĩa của quán chính là kết mang, chính là xuyên suốt. Chính là Phật thuyết Pháp rất có trật tự, rất có thứ lớp, rành mạch phân minh. Đây chính là cái học khoa phán. Trong giới học thuật Trung Quốc thời kỳ sau này, có một môn học là phân tích chương cứu. Thật ra học phân tích chương cứu chính là từ học khoa phán của kinh Phật biến chuyển qua. Phật Pháp có ảnh hưởng rất sâu đối với giới học thuật Trung Quốc.
Ghép âm cũng là học được từ chữ cái trong Kinh Hoa Nghiêm. Đây là ý nghĩa của chữ quán. Nhiếp nghĩa là nhiếp thọ, nghĩa là dòng suối tuôn ra. Như vừa mới nói, ở trong đây ý vị vô cùng, có thể nhiếp thọ nhân tâm, khiến bạn sau khi tiếp xúc đến, đọc đến, muốn ngưng mà không được. Bạn sẽ vô cùng hứng thú. Nó có sức mạnh như vậy. Vả lại, loại pháp vị này vĩnh viễn không suy giảm, càng thâm nhập càng say mê. Đây là điều mà bất kỳ sách vở thế gian nào cũng không thể làm được. Nó có sức hấp dẫn mạnh mẽ như vậy. Thường nghĩa là cách lý luận và phương pháp trên kinh nói vĩnh viễn không thay đổi, vượt qua không gian và thời gian. Vào 3.000 năm trước, tuân theo những lý luận phương pháp này tu học, được thành tựu. Hiện nay 3.000 năm sau, người hiện đại dùng phương pháp này, dùng lý luận này cũng có thể thành tựu y như vậy, là vượt qua thời gian. Vào thời xưa, người Ấn Độ dùng phương pháp này có thể thành tựu. Hiện nay người Trung Quốc dùng phương pháp này cũng có thể thành tựu, là vượt qua không gian. Tác phẩm vượt qua không gian thời gian. Đây là chân lý. Pháp là phép tắc, quy củ. Dựa theo phương pháp này tu hành, bạn nhất định thành công. Kinh điển có đầy đủ 4 ý nghĩa quán nhiếp thượng pháp. Đề kinh chúng ta chỉ giới thiệu đến chỗ này. Đề mục của kinh hợp chung lại là Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổ Nguyện. Chúng ta dựa theo phương pháp, lý luận của bộ kinh điển này mà tu học để thành tựu pháp môn địa tạng của mình. Dùng cái này làm nền tảng mới có thể thiết lập tất cả Phật Pháp Đại Thừa. Thiết lập Phật Pháp Tịnh Độ. Lìa khỏi nền tảng này, xin thưa với các vị, bất luận Phật Pháp gì cũng thảy đều không thể thiết lập được. Tất cả Pháp Đại Thừa, Pháp môn Tịnh Độ cũng xây dựng ở trên nền tảng này. Lìa khỏi nền tảng này thì không có Phật Pháp. Điểm này là quan trọng hơn hết. Cho nên học Phật chân thật, hy vọng mình trong đời này có thể thành tựu, thì pháp môn này không thể không xem trọng, không thể không chăm chỉ mà tu học. Dưới đây chúng ta xem nhân đề. Chính là người phiên dịch bản kinh này. Đường Vu Điền Quốc Tam Tạng Sa Môn Thực Xoa Nan Đà dịch. Trên kinh Phật, người phiên dịch là rất quan trọng, cũng là để cho chúng ta sanh khởi tín tâm. Kinh Phật là được phiên dịch qua từ Phạn văn của Ấn Độ, là lời mà Thích Ca Mâu Ni Phật năm xưa còn tại thế nói ra. Nói rõ nó không phải do ngụy tạo, nó không phải do lên đồng hay thần tiên giáng thế viết ra. Những thứ đó không thể khiến người ta sanh tín tâm. Chuyện lên đồng viết chữ này, lúc tôi còn rất nhỏ, dường như là lúc học tiểu học ở Phúc Kiến.
Tôi nhìn thấy tập tục lên đồng viết chữ ở đó rất thịnh. Tôi thấy cách làm đó của họ, tôi có thể tin được. Bởi vì người lên đồng ở trên bàn bằng cát. Cái này cũng rất cầu kỳ. Loan bút còn gọi là phù cơ, bút cơ. Họ chạm vào một cái đầu rồng. Khi lưỡi của rồng thè ra, đó chính là cán bút. Dùng một cái nia nhỏ, cũng trang hoàng, rất đẹp. Người lên đồng phần lớn là tìm những người gánh nước, bán củi ở trên đường. Vào lúc đó trước thời kháng chiến, thông thường trong nhà người ta không có nước máy, phải mua nước. Có người chuyên gánh nước để bán. Những người này không biết chữ. Có người bán củi, chưa từng đi học, không biết chữ. Tìm bất cứ người nào ở ngoài đường này đến, mời họ vào cầm cơ. Họ viết chữ trên bàn cát. Chúng tôi ở bên cạnh cũng nhận ra được. Họ viết chữ rất ngay ngắn, không có viết ẩu chút nào. Từng nét chữ viết ra, đại khái khoảng nửa giờ đến 1 giờ, có thể viết được mấy mươi chữ. Người ta chép chữ đó lại. Tôi rất tin chuyện này, bởi vì bản thân họ không biết chữ. Đặc biệt là không phải người nào cố định, mà là tìm đến bất kỳ người nào. Tôi rất tin việc này. Còn ở Đài Loan, nhìn thấy cách lên đồng đó thì tôi không tin. Vì sao vậy? Người lên đồng là một người nhất định. Người cầm cơ là một người cố định. Vả lại khi bàn cơ vừa chuyển động, cái cơ đó chạy, chúng tôi nhìn như thế nào cũng không thể nhìn ra được một chữ nào cả. Hơn nữa chỉ trong vòng nửa giờ, miệng họ đọc ra cả 1-2 ngàn chữ. Cho nên tôi nhìn thấy cái đó, tôi không tin. Đại khái cái đó là ngụy tạo, không phải thật. Kinh Phật không phải là do bút cơ của những quỷ thần viết ra. Đích thực là được phiên dịch ra từ Phạn văn Ấn Độ. Cho nên có ghi niên đại phiên dịch, có nơi chốn phiên dịch, có người phiên dịch, đủ để chứng minh tính chân thật của kinh. Người dịch trong cái đề này, triều đại là đại biểu thời gian. Đây là đời Đường, thời đại Triều Đường. Pháp sư phiên dịch, chúng ta cũng phải biết. Vào thời xưa, việc dịch kinh không phải do một người làm. Cho nên có dịch trường. Dịch trường là do nhà nước xây dựng, chính là địa điểm dịch kinh. Người tham gia làm việc ở nơi phiên dịch đó rất nhiều. Công việc ở trong đó cũng phân công rất tỉ mỉ. Người dịch là người chịu trách nhiệm của nơi dịch. Giống như họ là viện trưởng của viện dịch kinh. Toàn bộ những sách phiên dịch này đều do họ đứng tên, họ chịu trách nhiệm. Là giống như cấp trên ở trong một cơ quan vậy. Làm công việc này có thể là do người cấp dưới của vị đó làm. Trong đây cũng có rất nhiều pháp sư, cư sĩ tham gia công tác dịch kinh. Sau khi kinh dịch xong, dùng tên của vị ấy, do vị ấy chịu trách nhiệm. Cũng giống như tổ chức chính phủ vậy. Cấp trên trong chính phủ, một vị thị trưởng. Tất cả những văn kiện thông báo cho thị trưởng ban hành này đều là do nhân viên thư ký, trưởng khoa, cấp dưới thay ông soạn thảo. Ông xem xong, ban hành, ông đóng dấu, ký tên của ông chịu trách nhiệm. Điều này chúng ta nhất định phải biết. Không nhất định là do đích thân ông phiên dịch. Vị Pháp Sư này ở nước Vu Điền. Vu Điền là Tân Cương hiện nay của chúng ta. Vào đời Đường, nó là một quốc gia nhỏ ở Tây Vực. Chỗ này là nói rõ
quê quán của Pháp Sư. Sư là người nơi nào? Sư xuất hiện ở thời đại nào? Đường là đại biểu cho thời đại. Nước Vu Điền là đại biểu cho quê quán của Sư. Tam Tạng Sa Môn là đại biểu cho trình độ học vấn của Ngài. Thông thường gọi là Tam Tạng Pháp Sư. Bản thân Ngài khiêm nhường, không dám xưng Pháp Sư, mà xưng là Sa Môn. Sa Môn là cách xưng hô rất khiêm nhường. Nếu dùng cách nói hiện nay để nói, chính là học trò, là người đang học tập. Không dám xưng thầy, xưng là học trò. Địa vị là bình đẳng với mọi người. Chúng ta là bạn học. Tam Tạng, đây là nhất định phải ghi lên. Nếu như không thông đạt Tam Tạng thì không có tư cách dịch kinh. Pháp Sư dịch kinh nhất định là thông đạt Tam Tạng mới có tư cách dịch kinh. Tam Tạng kinh, luật luận họ đều thông suốt. Sa môn là tiếng Phạn. Ấn Độ xưa, phàm là người xuất gia đều xưng là sa môn. Không nhất định là Phật giáo. Người xuất gia tu hành trong những tôn giáo khác, giống như Bà La Môn giáo, Du Già, Số Luận, chỉ cần là người xuất gia tu hành đều xưng là sa môn. Danh xưng sa môn này sau khi truyền đến Trung Quốc thì biến thành từ chuyên gọi cho người xuất gia tu hành Phật giáo. Ý nghĩa của nó là siêng tu giới định huệ, diệt trừ tham sân si, thì liền xưng là sa môn. Đây là cách xưng hô khiêm nhường của Pháp Sư. Thật So Năng Đà cũng là do dịch âm từ tiếng Phạn qua, dịch thành ý nghĩa tiếng Trung Quốc là thích học, yêu thích học tập. Dịch là phiên dịch. Cái này thì không cần nói nhiều. Đại sư Thật So Năng Đà là người dịch ra bộ kinh này. Pháp Sư ở Trung Quốc còn có dịch một bộ nữa là Bát Thập Hoa Nghiêm, mà hiện nay mọi người hay đọc tụng 80 quyển Hoa Nghiêm cũng là do đích thân Ngài phiên dịch. Cho nên Ngài rất có cống hiến đối với Phật giáo Trung Quốc. Chúng ta ở nơi đây đọc kinh, đại ân, đại đức của người truyền pháp này chúng ta cũng không được quên. Nếu không có Ngài phiên dịch thì chúng ta không thể đọc được bộ kinh này. Không có tổ sư đại đức truyền từ đời này qua đời khác thì chúng ta cũng không có duyên nhìn thấy được bộ kinh này. Cho nên chúng ta cần phải có tâm biết ân đối với tổ sư nhiều đời. Biết ân nhất định phải báo ân. Báo ân thì phải nghiêm túc học tập. Đây mới là trên đền 4 ân nặng chân thật. Biết báo ân thì nhất định dưới cứu khổ 3 đường. Cho nên báo ân độ khổ là một sự việc. Hạnh báo ân này của bạn khiến cho chúng sanh sau khi nhìn thấy có thể sanh khởi rung động,
có thể giác ngộ, có thể quay đầu, có thể sửa chữa sai lầm, là thu được hiệu quả độ hóa chúng sanh chân thật. Kinh văn của bổn kinh tổng cộng có 13 phẩm. Phẩm thứ nhất là phẩm tựa. Tên của phẩm này là Đao Lợi Thiên Cung Thần Thông phẩm đệ nhất. Ở trong phẩm kinh này, Phật nói rõ cho chúng ta. Thích Ca Mâu Ni Phật biểu diễn cho chúng ta xem. Ngài ở thế gian này thị hiện tu học, thành đạo, dạy học. Đó gọi là chuyển pháp luân, độ chúng sanh. Duyên giáo hóa chúng sanh khi sắp đến lúc kết thúc, thì Thích Ca Mâu Ni Phật phải thị hiện diệt độ. Trước khi diệt độ, đã đặc biệt vì chúng ta thị hiện báo ân mẫu thân. Chúng ta xem thấy ở trên kinh, sau khi Thế Tôn ra đời thì mẫu thân của Ngài liền qua đời. Mẹ Ngài sanh lên cõi trời Đao Lợi, nên Ngài nhất định phải đến cung trời Đao Lợi để thuyết pháp cho mẫu thân của mình. Và đã trụ ở trời Đao Lợi 3 tháng. Thuyết pháp cho mẫu thân nghe chính là thuyết bộ kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổ Nguyện này. Pháp hội lần này ở cung trời Đao Lợi vô cùng thù thắng. Thế Tôn vì chúng ta nói ra những nhân duyên, duyên công án độ mẫu thân trong nhân địa quá khứ của Bồ Tát Địa Tạng. Chúng ta thông thường gọi là câu chuyện. Hy vọng chúng ta sau khi nghe xong có thể xúc động, học tập, noi theo Bồ Tát Địa Tạng, đặt nền tảng vững chắc cho tu học Đại Thừa. Đây là nghĩa thú của phẩm kinh này. Bây giờ chúng ta xem kinh văn. Kinh văn vừa mở đầu: Như thị ngã văn, nhất thời Phật tại Đao Lợi Thiên vị mẫu thuyết pháp. Ở đây có một chút khác so với mở đầu của những kinh điển khác. Như thị ngã văn, 4 chữ này giảng đơn giản, là do người kết tập kinh điển nói, là do Tôn giả A Nan nói ra. Như thị bộ kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổ Nguyện này là do ngã. Ngã là Tôn giả A Nan tự xưng, đích thân nghe Phật nói, chứ không phải nghe kể lại, là đích thân Ngài nghe Phật nói. Là giống như lời trưởng giả Lý nói ở trong Kinh Hoa Nghiêm. Tôn giả A Nan nói lại cho chúng ta bộ kinh này, từng câu, từng chữ giống như những gì Phật đã nói, là lời Phật nói, nhất định không dám xen một mảy may ý của mình ở trong đó.
Đây là ý nghĩa của 4 chữ như thị ngã văn này. Nhất thời, nói thật ra thời gian này là vô cùng rõ ràng. Là trước khi Phật diệt độ 3 tháng. Nhưng vẫn cứ dùng chữ nhất thời là hay. Nhất thời là lúc có cảm ứng đạo giao, lúc thầy trò hợp ý nhau. Cho nên ý nghĩa của chữ nhất thời là vô cùng sâu đậm, vô cùng viên mãn. Nếu như ghi năm tháng ngày giờ thì pháp môn này xem như là quá khứ rồi, không thể trở lại. Nhất thời là từ sống động, nó không phải là từ chết cứng. Giống như trước đây Đại sư Trí Giả Tông Thiên Thai đọc kinh Pháp Hoa, trong khi vô tình Ngài nhập định, ở trong định Ngài nhìn thấy Thích Ca Mâu Ni Phật giảng kinh Pháp Hoa ở núi Linh Thú. Ngài còn ngồi lại đó nghe một lát. Sau khi xuất định rồi, nói với người khác là Pháp hội Thế Tôn giảng kinh Pháp Hoa ở núi Linh Thú vẫn chưa giảng xong. Là sự thật, là giống như lời Thế Tôn nói ở trong Pháp Hoa. Thế gian tướng thường trụ. Cận đại Einstein cũng nói quá khứ, hiện tại, vị lai đồng thời tồn tại. Hiện nay vấn đề ở chỗ nào vậy? Chính là thời gian quá khứ với hiện tại và vị lai này. Làm thế nào để đột phá? Hiện nay nhà khoa học biết quá khứ, hiện tại, vị lai là tồn tại đồng thời, không có cách gì đột phá được. Nếu như đột phá được thì bạn có thể quay về quá khứ, cũng có thể tiến bước đến vị lai. Hay nói cách khác, quá khứ, vị lai, việc gì bạn cũng biết, bạn cũng hiểu rõ. Họ không biết dùng phương pháp gì để đột phá, giống như dùng máy móc khoa học. Trên thực tế, Phật Pháp chúng ta là dùng thiền định, dùng công phu thiền định. Định lực của bạn càng sâu thì diện đột phá của bạn càng rộng. Vì vậy, chúng ta có thể thể hội được thiền định này của Đại sư Trí Giả có thể đột phá được 2.000 năm. Thời đó của Ngài cách chúng ta hiện nay đại khái là khoảng chừng 1.400 năm. Cách thời Thích Ca Mâu Ni Phật có lẽ là xấp xỉ chưa đến 2.000 năm. Đại khái khoảng chừng 1.700, 1.800 năm. Ngài có thể đột phá một khoảng thời gian dài như vậy. Có thể nhìn thấy Thế Tôn vẫn còn thuyết Pháp ở Linh Thú. Người hiện nay nói là đi ngược thời gian. Ngài có thể quay về quá khứ. Đây là chứng minh nhất thời có đạo vị. Nhất thời là lúc nhất tâm bất loạn. Nhất tâm bất loạn chính là thiền định. Tại vì sao chúng ta hiện nay không thể đi về quá khứ, không thể bước đến tương lai như vậy? Tâm của chúng ta tạp loạn, vọng tưởng phân biệt chấp trước quá nhiều, cho nên năng lực này đã mất hết. Cái gì nên biết năng lực này là bản năng, là vốn có,
Bản năng vốn có hiện nay không còn nữa, đã mất hết rồi. Cho nên Phật dạy chúng ta tu thiền định. Pháp môn Tịnh Tông dạy chúng ta niệm Phật nhất tâm bất loạn. Bạn đạt được nhất tâm bất loạn. Nói thật ra, bạn có thể được sự nhất tâm bất loạn, thì 3.000 năm trước với 3.000 năm sau sẽ không thành vấn đề. Bạn chắc chắn biết. Nếu như đạt được lý nhất tâm bất loạn, thì việc của quá khứ, vị lai, tận hư không khắp pháp giới, bạn thấy đều biết được. Năng lực của bạn là ngang bằng với chư Phật Như Lai. Cho nên nhất thời là chính xác. Đây là điểm đáng để chúng ta tán thán. Tốt rồi, hôm nay chúng ta chỉ giảng đến chỗ này. A-di-đà Phật. Cẩn dịch Ban biên dịch Tịnh Không Pháp Ngữ. Địa chỉ email vọng tây cư sĩ amos@gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Nguyện đem công đức này hồi hướng đến hương linh nhà giáo cụ Phan Thế Phả. Kính nguyện hương linh nương nhờ Phật lực, tội diệt phước sanh, tóc xả mê đồ, tảo đăng Phật quốc. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.